các bạn. Chào mừng các bạn đến với tập thứ 2 rất chế biến các món ăn với khoai tây của chúng tôi. Chào chị. Chào em. Hôm nay chị sẽ nấu món ăn gì với khoai tây? Hôm nay chị sẽ nấu papadelena, một món ăn khác từ Peru. Thế à, papadelena. Em rất thích papadelena. Em có biết papadelena? Em biết. Chị biết lịch sử của papadelena không? Chưa, em kể đi. Papadelena đã được tạo ra khoảng 150 năm trước, trồng trên tranh tại Bình Dương, rồi đến Peru phải đi bộ lâu dài ở những nơi xa xôi và họ không thể nấu ăn nên họ phải mang thức ăn chuẩn bị trước đi. Họ đã có ý tưởng để nấu ăn thịt bò, rồi bốc trống một lớp khoai tây nhân rồi rang nó lên để không bị bẩn thì di chuyển. Thế à? Rất hay. Nhưng mà vào thời điểm đó nó không phải là rất đâu, giáo chiến tranh vậy và người Peru đã cải thiện công thức nấu ăn và thêm một số thành phần bằng papadelena trở thành rất phổ biến ở Peru và thậm chí ở Nam Mỹ. Rồi. Khảo chuyện của em rất dài. Thì bắt đầu nấu món ăn papadelena nhé. Nguyên liệu cho 4 người bao gồm Chúng ta chuẩn bị khoai tây. Sau đó luộc khoai tây đến khi khoai mềm. Khi khoai tây chín, chúng ta sẽ nghiền khoai tây. Thêm chút muối. Sau đó chúng ta sẽ cắt ớt chuông, ớt, một ít nước vào xay mình. Sau khi xay, chúng ta đun khô như vậy. Bây giờ chúng ta sẽ cắt hành tây, thì là và cà chua. Cắt chúng như vậy. Giả dập hạt điều. Bây giờ chúng ta sẽ xào hành tây và thịt bò. Cho cà chua và ớt chuông đã đun. Cho phi là trứng và nho khô. Bây giờ chúng ta sẽ viên khoai tây với thịt bò. Bước cuối cùng, chúng ta sẽ chiên khoai tây. Chiên đến khi có màu vàng như thế này. Chúng ta sẽ làm bông hoa từ xoài. Bây giờ chúng ta sẽ kiểm tra món ăn mới và đầu bếp Nozomi. Chúng ta đã mời hai bạn từ Hà Nội. Đây là Hiếu và đây là Yên Anh. Và các bạn nghĩ người Việt Nam sẽ thích món ăn này không? Cá nhân em nghĩ thì giới trẻ bây giờ chắc là họ sẽ sẽ cảm thấy món ăn này ngon, cảm thấy ăn hợp hơn so với cả những người già hơn nhá. Những người ngày trước họ có cái truyền thống về cách nấu ăn hơn, nấu ăn những nguyên liệu mà nó khác với cách truyền thống một chút thì có thể họ sẽ không hưởng lắm. Thích bằng giới trẻ. Và anh Yên Anh như thế nào? Em nghĩ là các nguyên liệu chị chọn thì nó rất là truyền thống của Việt Nam, có một chút một số cái thôi là của nước đến từ nước ngoài, cách chế biến nó cũng từ nước ngoài nhưng mà em nghĩ là khá là thú vị. Anh chị rất cảm ơn.